Chào mọi người, hôm nay nhân ngày mưa gió, đơn hàng thì cũng mới xử lý xong hết rồi. Bây giờ mình sẽ làm lại cái clip để test cái sản phẩm auto này lại một lần nữa nha. Để cho mọi người thấy cụ thể cái sức mạnh của cái khoan pin giá cực kỳ rẻ, chỉ có 390.000 thôi. Chắc chắn là khi bạn bỏ ra 390.000 thì nó sẽ không hề phí so với cái công năng nó đem lại. Đây, mình sẽ dùng con vít này để bắn vô cái cây V này nha mọi người. Thì mọi người nên mang bao tay khi sử dụng khoan để tránh chấn thương. Một con, thêm con nữa đi. Ngon, sắt V đó nó dày lắm á. Rồi thì khi mà cái V này xuyên được thì cái sắt hộp này chắc chắn là sẽ không có nghĩa lý gì với nó rồi. Mình chuyển qua vít gỗ đi, dài đi. Đây, rất là nặng nha. Mọi người thấy sao rồi? Nó quá nhẹ nhàng. Đó, bây giờ lỡ rồi thì mình sẽ thử luôn bắn cái xà hộp này cho nó thêm phần long trọng. Mình sẽ lấy luôn con vít cũ. Mình không có xài vít mới mọi người sẽ nói cái đầu nó bén. Mình tháo luôn con vít cũ vừa khoan ở cái sắt V này ra để mình bắn vô cái sắt hộp này luôn. Mọi thứ nó hết sức là đơn giản, mọi người thấy không? Đó. Sản phẩm 390.000 có sao mình nói vậy. Mạnh nói mạnh, yếu nói yếu. Bắn được tôn nói bắn được tôn, bắn được vít gỗ 4 phân mình nói 4 phân. Thậm chí là khoan được tường mình nói là khoan được tường. Nhưng mà cái yêu cầu là cái gì? Cái kỹ năng sử dụng khoan của mình nó như thế nào thôi các bạn à. 390.000. Tại sao phải bỏ ra 700-800.000 mua mấy cái Makita, mấy cái đời quên nhái, trong khi đó chất lượng nó lại chả hơn gì cái sản phẩm của mình. Thậm chí cà chớn á, lại có những cái hàng nhái mà chỉ chăm mà nhái cái thương hiệu thôi chứ không để ý tới cái chất lượng đâu các bạn à. Mạnh dạn đi, còn chờ gì nữa, không phải lúc nào, đợi tới lúc nào nữa, mà không phải lúc này, mua đi. 390.000 thôi, bạn sẽ thấy nó không hề phí 390.000 của các bạn. Rồi, mình chỉ ngắn gọn vậy thôi nha. Rồi, cảm ơn mọi người đã theo dõi cái clip của mình. Và nhớ subscribe ở trên kênh khoan pin giá rẻ để coi những cái clip, những cái test cái sản phẩm mới của mình ở trên đó nha. Rồi, cảm ơn mọi người, chào mọi người.